Bạn là một cơ trưởng của United Airlines, mỗi năm kiếm hàng trăm nghìn đô. Công việc của bạn là đưa hàng trăm hành khách bay an toàn từ điểm A đến điểm B. Một sai sót nhỏ thôi cũng có thể trả giá bằng mạng sống của rất nhiều người. Bạn chính là Bruce Wayne Wallace, một cơ trưởng kỳ cựu và là người đứng sau một mạng lưới mại dâm hoạt động kín đáo tại Houston. Một bên là công việc đòi hỏi kỷ luật và trách nhiệm tuyệt đối, một bên là hoạt động phạm pháp có tổ chức. Trước khi bắt đầu, có một sự thật chấn động mà bạn cần biết. Toàn bộ hành trình leo rank này được xây dựng dựa trên hồ sơ vụ án có thật của cơ trưởng Bruce Wayne Wallace, một người đã dùng chính bộ não thiên tài và sự kỷ luật của ngành hàng không để vận hành một đế chế bóng tối dưới mặt đất. Vậy điều gì đã khiến bạn đi từ một sinh viên học bay bình thường đến con đường này? Level 1. Học viên phi công. Vừa tròn 18 tuổi, bạn bước vào hành trình trở thành phi công với những tiêu chuẩn cực kỳ khắt khe. Đầu tiên, bạn phải vượt qua bài kiểm tra sức khỏe nghiêm ngặt về tim mạch, thính lực, thị lực, nếu cận thị phải đạt 10 trên 10 khi đeo kính. Và bài kiểm tra tiền đình, ghế xoay là nỗi khiếp sợ thực sự của học viên vì nó quyết định khả năng thích nghi với môi trường bay. Tiếp đó là bài thi ADAPT, Aviation Diagnostic and Aptitude Testing trên máy tính, đo độ nhạy bén và khả năng giữ bình tĩnh khi đối mặt với sự cố. Khi vào học, bạn phải vượt qua 14 môn lý thuyết về thời tiết, luật bay và cấu tạo máy bay. Bạn phải thuộc lòng từng nút bấm và sơ đồ trong buồng lái, vì mỗi kiến thức đều liên quan trực tiếp đến sự an toàn của hàng trăm sinh mạng. Bước vào giai đoạn thực hành trên chiếc Cessna 172, bài học quan trọng nhất là quy trình là tất cả. Trước khi bay, bạn bắt buộc phải thực hiện checklist. Bạn tự tay kiểm tra từng con ốc, mức xăng, dầu máy và bánh xe. Kỷ luật này rèn cho bạn thói quen làm đúng từng bước, không bao giờ bỏ sót chi tiết nhỏ nhất. Trong chuyến bay đơn đầu tiên, bạn nhận ra chỉ cần tuân thủ tuyệt đối checklist, bạn sẽ làm chủ mọi tình huống. Sự kỷ luật này dần ngấm vào máu, biến bạn thành người cực kỳ cẩn thận, tính toán và không kẽ hở. Sau khi hoàn thành, bạn nhận bằng lái máy bay tư nhân PPL, sẵn sàng cho những thử thách lớn hơn. Level 2, phi công thương mại. Sau khi có bằng lái cơ bản, bạn tiếp tục học lên để có thể kiếm tiền từ việc bay. Bạn phải tích lũy tổng thời gian bay khoảng 200 đến 250 giờ, học thêm cách bay ban đêm, bay chỉ nhìn vào thiết bị trong buồng lái khi thời tiết xấu và điều khiển máy bay 2 động cơ lớn hơn. Khi hoàn thành và thi đạt, bạn được cấp bằng phi công thương mại, nghĩa là từ lúc này bạn có thể đi làm và nhận tiền cho các chuyến bay. Nhưng thực tế không giống như bạn nghĩ. Bạn chưa thể vào ngay các hãng lớn như United Airlines. Công việc lúc này thường là bay máy bay nhỏ, chở hàng, chở ít hành khách hoặc làm giáo viên dạy bay để tích lũy thêm kinh nghiệm. Thu nhập không cao, thường khoảng 30.000 đến 60.000 đô một năm. Lịch bay thì thất thường, có ngày bay liên tục, có ngày lại phải chờ rất lâu. Bạn thường xuyên phải ở lại các thành phố khác giữa các chuyến bay, trong đó có Houston. Những lúc rảnh, thay vì chỉ nghỉ ngơi, bạn bắt đầu để ý đến những hoạt động kiếm tiền khác xung quanh. Bạn thấy có nhiều người làm môi giới dịch vụ người lớn, nhưng cách họ làm khá rời rạc, không có tổ chức rõ ràng. Ban đầu bạn chỉ quan sát, sau đó quen biết một vài người và thử kết nối khách với họ để kiếm thêm tiền ngoài giờ bay. Đây chưa phải là một hệ thống lớn, chỉ là những lần môi giới nhỏ lẻ. Nhưng từ đây, bạn bắt đầu nhận ra nếu mọi thứ được sắp xếp rõ ràng, có lịch trình và kiểm soát tốt, thì sẽ ít rủi ro hơn và kiếm tiền ổn định hơn. Suy nghĩ kiếm tiền ngoài công việc bay bắt đầu hình thành từ giai đoạn này. Để bước chân vào United Airlines, tấm bằng thương mại là chưa đủ. Luật hàng không Mỹ quy định bạn phải tích lũy đủ 1.500 giờ bay thực tế. Đây là giai đoạn cày cuốc khủng khiếp nhất. Bạn phải bay bất kể ngày đêm, từ dạy học viên mới đến lái máy bay chở thư cũ kỹ để gom từng giờ bay một. Bạn được lên cấp tiếp theo vì đã hoàn thành đủ các chứng chỉ nâng cao, như bay phối hợp tổ bay, MCC và làm quen với máy bay phản lực, JetFam. Nhờ hồ sơ bay rất đẹp và kinh nghiệm xử lý tình huống tốt, bạn chính thức vượt qua kỳ thi tuyển dụng khắc nghiệt của một hãng hàng không lớn là United Airlines. Bạn chuẩn bị bước chân vào khoang lái của những chiếc máy bay khổng lồ. Level 3, cơ phó. Bạn phải trải qua đào tạo lại trên dòng máy bay cụ thể như Boeing 737 hoặc Airbus A320, học trong buồng lái mô phỏng, rồi bay thực tế cùng giáo viên trước khi được phép bay chính thức. Bạn phải tích lũy đủ 500 giờ bay như vậy mới được coi là hoàn thành việc học việc. Thu nhập lúc này đã cao hơn rất nhiều so với trước, thường khoảng 80.000 đến 120.000 đô một năm tùy kinh nghiệm. Công việc của bạn là hỗ trợ cơ trưởng điều hành chuyến bay, liên lạc với kiểm soát không lưu, theo dõi hệ thống máy bay và đảm bảo mọi thứ diễn ra đúng quy trình. Bạn nhận ra bộ đồng phục phi công với 2 vạch vàng trên vai
đi đến đâu bạn cũng được tôn trọng, từ nhân viên khách sạn cho đến những doanh nhân giàu có ngồi ở khoang thương gia. Họ tin tưởng bạn tuyệt đối vì họ nghĩ rằng một người nắm giữ sinh mạng của hàng trăm hành khách chắc chắn phải là một người cực kỳ tử tế và đàng hoàng. Bạn bắt đầu tận dụng sự tin tưởng này để thực hiện những kế hoạch ngầm của mình. Trong những đêm nghỉ lại tại các khách sạn 5 sao sau mỗi chuyến bay dài, bạn có rất nhiều thời gian rảnh. Thay vì nghỉ ngơi, bạn bắt đầu làm quen với những khách hàng giàu có tại quầy bar và kết nối với những phụ nữ đang tìm cách kiếm tiền từ các dịch vụ bóng tối mà bạn đã quan sát ở level 2. Bạn đóng vai một người môi giới lịch lãm, kết nối hai bên gặp nhau ngay tại các khách sạn sang trọng mà tổ bay đang lưu trú. Mỗi vụ môi giới thành công, bạn nhận được một khoản phí trung gian khá lớn. Bạn áp dụng đúng quy trình checklist vào việc này. Địa điểm, khách sạn phải có lối đi riêng và thang máy bảo mật. Người làm việc không được dùng tên thật, không được có hình xăm lộ liễu. Chỉ nhận khách có giới thiệu, không nhận khách lạ hoàn toàn. Tiền công phải thu trước, không để lại hóa đơn giấy tờ. Bạn lên danh sách những người tin cậy, sắp xếp thời gian gặp mặt chính xác để không bao giờ bị trùng lặp hay bị đồng nghiệp phát hiện. Với bạn, đây chỉ là một cuộc thử nghiệm để xem quy trình quản lý của mình hiệu quả đến đâu. Level 4, cơ trưởng. Hiện tại bạn khoảng 35 tuổi. Sau hơn 10 năm cống hiến, bạn chính thức bước lên đỉnh cao của nghề phi công, cơ trưởng. Lúc này, trên vai bạn là 4 vạch vàng rực rỡ, biểu tượng cho quyền chỉ huy tuyệt đối. Bạn ngồi ở chiếc ghế bên trái trong buồng lái, nơi mà mọi quyết định của bạn là luật pháp trên chuyến bay. Thu nhập của bạn khoảng 150.000 đến hơn 200.000 đô la Mỹ mỗi năm. Nhưng với bạn, số tiền lương khổng lồ này chỉ là bề nổi, vì đế chế bóng tối dưới mặt đất của bạn mới là thứ mang lại sự phấn khích thực sự. Công việc hàng ngày của một cơ trưởng là chịu trách nhiệm cao nhất về an toàn cho hàng trăm hành khách và cả phi hành đoàn. Bạn không còn phải làm những việc lặt vặt, bạn chỉ tập trung vào việc đưa ra những quyết định quan trọng nhất. Khi nào cất cánh, xử lý ra sao khi đi vào vùng bão, hay hạ cánh thế nào cho an toàn. Bạn điều hành tổ bay bằng sự uy nghiêm và kỷ luật thép. Sự tin tưởng của mọi người dành cho một vị cơ trưởng kỳ cựu lớn đến mức bạn trở nên hoàn toàn tàng hình trước mọi sự nghi ngờ. Bạn nhận ra, nếu mình có thể điều khiển một chiếc máy bay khổng lồ chở hàng trăm người, thì việc quản lý một vài căn hộ dưới mặt đất là quá dễ dàng. Bạn quyết định không chỉ là môi giới nhỏ lẻ nữa. Bạn dùng uy tín và thẻ ngành phi công của mình để ký hợp đồng thuê những căn hộ đầu tiên tại thành phố Houston. Bạn đăng ký dưới danh nghĩa văn phòng làm việc hoặc nhà ở cho nhân viên công ty để không ai nghi ngờ. Bạn áp dụng quy trình checklist cực kỳ khắt khe vào các căn hộ này. Các cô gái làm việc cho bạn phải tuân thủ tuyệt đối quy tắc. Không gây ồn ào để tránh láng giềng chú ý. Không dùng tên thật trong bất kỳ giao dịch nào. Và lịch tiếp khách phải được sắp xếp chính xác đến từng phút để khách trước và khách sau không bao giờ chạm mặt nhau. Bạn không trả lương cho những người phụ nữ này. Bạn biến mình thành một người cung cấp nền tảng. Bạn ra quy định: tôi cho bạn một nơi làm việc an toàn, kín kẽ và cung cấp nguồn khách hàng cao cấp. Đổi lại, mỗi tuần bạn phải nộp cho tôi 400 đô la Mỹ phí nền tảng. Bạn vận hành mạng lưới này sạch sẽ đến mức trên giấy tờ ngân hàng đó chỉ là những khoản thu tiền thuê nhà bình thường. Bạn không hề nghĩ mình là tội phạm. Bạn nghĩ mình chỉ đang tối ưu hóa một thị trường đã tồn tại sẵn. Sau một thời gian, mạng lưới của bạn đã mở rộng quy mô thành một mạng lưới khá lớn với hàng chục phụ nữ tham gia. Bạn ít xuất hiện trực tiếp gặp mặt ai. Bạn giữ khoảng cách, mọi thứ chủ yếu điều hành từ xa, khi không bay hoặc lúc nghỉ giữa các chuyến. Bạn ngạo mạn và tự hào vì nghĩ mình đã xây dựng được một hệ thống sạch đến mức trên giấy tờ thuế, tất cả tiền thu về đều được ngụy trang dưới dạng kinh doanh văn phòng và cho thuê bất động sản. Ban đầu bạn nghĩ mọi thứ đã đủ kín, nhưng khi số lượng căn hộ tăng lên và hoạt động diễn ra thường xuyên hơn, những dấu hiệu lặp lại bắt đầu xuất hiện. Một vài căn hộ có lượng người ra vào bất thường, hàng xóm bắt đầu để ý. Có nơi bị phàn nàn vì khách ra vào liên tục vào ban đêm. Từ những phản ánh nhỏ như vậy, cảnh sát tại Houston bắt đầu chú ý. Họ không hành động ngay. Thay vào đó, họ theo dõi trong thời gian dài. Họ ghi nhận tần suất người ra vào các căn hộ, kiểm tra thông tin thuê nhà và phát hiện nhiều địa điểm khác nhau lại có chung một người đứng tên hoặc liên quan đến cùng một nhóm. Từ đó, họ bắt đầu lần ra mối liên hệ dẫn đến bạn là Bruce Wayne Wallace. Song song với đó, họ cũng theo dõi dòng tiền. Những khoản tiền khoảng 400 đô la Mỹ được chuyển đều đặn mỗi tuần từ nhiều người khác nhau về cùng một hướng bắt đầu tạo thành một mô hình rõ ràng. Khi ghép các dữ liệu lại với nhau, họ thấy đây không còn là những giao dịch thuê nhà bình thường. Sau khoảng 8 tháng thu thập chứng cứ, cảnh sát đã đủ cơ sở để hành động.
Họ phối hợp kiểm tra đồng loạt nhiều căn hộ cùng lúc. Khi ập vào, họ ghi nhận đầy đủ hoạt động bên trong, lấy lời khai từ những người liên quan và thu thập thêm bằng chứng. Cùng thời điểm đó, bạn bị bắt, toàn bộ mạng lưới bị phanh phui. Từ một cơ trưởng của United Airlines, bạn trở thành trung tâm của một vụ án gây chú ý lớn tại Houston. Những gì bạn nghĩ là kín kẽ trong thời gian dài, cuối cùng vẫn để lại đủ dấu vết để bị lần ra. Sau khi bị bắt, mọi thứ diễn ra rất nhanh. Cảnh sát tổng hợp toàn bộ bằng chứng từ các căn hộ, lời khai của những người liên quan và các giao dịch tài chính. Bạn không còn ở vị trí của một cơ trưởng được tôn trọng nữa, mà trở thành bị cáo trong một vụ án hình sự. Hãng United Airlines ngay lập tức chấm dứt hợp đồng với bạn. Tại tòa, bạn là Bruce Wayne Wallace thừa nhận hành vi của mình. Nhiều người nghĩ rằng với quy mô hoạt động như vậy, bạn sẽ phải nhận án tù dài hạn, nhưng kết quả lại khác. Tòa án xem xét việc bạn không trực tiếp dùng bạo lực hay ép buộc, cộng với việc bạn hợp tác trong quá trình điều tra và có lý lịch trước đó tương đối sạch. Cuối cùng, bạn bị tuyên án 5 năm quản chế, phải thực hiện khoảng 150 giờ lao động công ích và nộp phạt 2.000 đô. Bạn không phải vào tù. Dù không bị giam giữ, bạn mất toàn bộ sự nghiệp đã xây dựng trong nhiều năm. Bạn không còn được phép bay, mất công việc, mất danh tiếng. Từ một người chịu trách nhiệm cho sự an toàn của hàng trăm hành khách mỗi ngày, bạn trở thành ví dụ cho việc một người có vị trí cao vẫn có thể trượt sang con đường phạm pháp nếu vượt qua giới hạn. Điều đáng nói là bạn không làm vì thiếu tiền, thu nhập của bạn đã đủ để sống thoải mái. Nhưng chính suy nghĩ mình kiểm soát được mọi thứ lại là thứ khiến bạn đi xa hơn giới hạn. Ban đầu chỉ là môi giới nhỏ lẻ, sau đó mở rộng dần, rồi thành cả một mạng lưới. Mọi thứ có thể trơn tru trong một thời gian, nhưng khi quy mô lớn lên, sai sót chỉ là vấn đề sớm hay muộn. Và một khi đã để lại dấu vết, thì dù có cố che giấu thế nào, nó vẫn sẽ bị lần ra. Nếu nhìn lại từ đầu, bạn đã dành rất nhiều năm để học cách kiểm soát rủi ro trên bầu trời. Nhưng cuối cùng, bạn lại thất bại trong việc kiểm soát rủi ro dưới mặt đất. Và cái giá phải trả không phải là nhà tù, mà là toàn bộ sự nghiệp và danh tiếng mà bạn đã mất nhiều năm để xây dựng. Bài học rất đơn giản, kiếm tiền không sai, nhưng nó phải là từ công việc chính đáng, đồng tiền sạch. Đừng đánh đổi những gì bạn đã mất nhiều năm xây dựng chỉ vì nghĩ rằng mình sẽ không bị phát hiện. Nếu bạn thấy câu chuyện này đáng suy ngẫm, hãy để lại một comment. Bạn nghĩ mức án như vậy là quá nhẹ hay hợp lý? Đừng quên like và follow để xem thêm những hành trình leo danh nghề nghiệp và góc khuất đánh đổi đắt giá tiếp theo nha. Chào tạm biệt!